đam mê bơi lội. Có mà cuộc thi nào á là bơi lội là con bắp là thắng á. Rồi đi đi. Ôi là chàng lũ nó đợi kìa. Trời ơi, trời ơi, cứu tôi, cứu tôi, cứu tôi, trời ơi, chết tôi, trời ơi. Con lũ, hai con gũ, con lũ nó gượt gà, nó không phóng xong, mà con bắt nó gượt, nó phóng xong luôn. Rồi con bắp nó lội rồi mẹ ơi. Rồi vậy. Chết mẹ nó lội rồi. Kìa lội từ từ vô. Quá trời rồi. Ai cho mày lội vậy bác? Hả? Trời, không có dịch nó cũng lội nữa. Cái con nó mê lội dữ thiệt luôn á. Con lũ à. Kìa nó dưới kìa. Mày coi mày học hỏi theo chế bắp mày kìa lũ. Thôi kệ nó đi. Nó mê lội cho nó lội đi.
Làm gì mà nó mê bơi lội dữ vậy trời. Trời ơi, chán hết biết. Ông ngoại mày chưa thấy đâu, ngoại thấy ông ngoại mày ra. Đi bắt cá đi. Đi bắt cá về cho má nấu canh chua nè. Bắp qua đây nè bắp. Qua đây. Đi qua đây nè. Chung là lâu lâu cũng cho nó đi tắm một lần vậy đó. Lũ. Lũ. Trời trời. Như con cá vậy. Đi kiếm cá ba ơi, đi. Kiếm cá. Đeo lên muốn không nổi luôn à. Ê! Chút xíu nữa là con lụ. Ôi đây. Rồi nó hay nó như Sam rồi. Gá gá gá. Mình mãi con bắp thấy gớm quá. Tiếu thiệt chứ. Kìa nó đi qua nó bơi nó kìa. Đam mê lắm á. Con bắp là đam mê từ nhỏ luôn á, đam mê bơi lội. Có mà cuộc thi nào á là bơi lội là con bắp là thắng á. Ừ. Trời ơi. Đem theo cái gì theo luôn rồi. Có tiêu mặt. Con thì đứng trên bà hứ, còn con nó bơi kìa. Bơi kiếm gì á, kiếm chuột, kiếm gì á. Vô bắp ơi. Qua đây. Đó là đam mê rồi, không thể từ bỏ. Phường không? Má không cho bơi cùng hả? À? Bơi đi. Muốn xuống thì xuống đi. Tắm mà hồi về nó tắm. Tao nhờ tao trắng nước hai đứa mày luôn. Kiếm gì trời?
gì vậy bác? Chơi sữa tắm đâu nãy. Ủa sao đang mong quá trời nè. Quá chuyện không ông cười luôn. Vừa chuẩn bị để làm ổ không ông cười đi. Nè. Bự quá. Cho mày đứng đó phơi nắng luôn. Mày sấy đầu sấy. Gì đâu. Đâu phải khi không mà người ta buộc lại đâu. Phải đàng hoàng hay gì. Đàng hoàng người ta hả cho đi chơi hay gì. Trời đất ơi, gì đâu mà hả thả ra là tắm vuông, thả ra là gượt gà. Thấy không? Ai biết gượt gà.